hôm nay 20 tháng 10, bên nhạc gồm 4 thằng, điên không biết. Xin gửi tặng các chị em phụ nữ một bản mashup các ca khúc của ba chú bộ đội để chúc các chị em phụ nữ luôn vui vẻ và hạnh phúc. Chúc ai đang ế thì chống hết ế nha. Rồi đặc biệt là chúc Yến với Đào nha. Chúc hai bạn luôn luôn vui vẻ và hạnh phúc. Học chung với nhau nhiều năm rồi mà chưa có làm món quà gì tặng các bạn cả, nên hôm nay trình bày ca khúc tặng các bạn. Yo. Em lặng im còn anh thì ngồi ngẩn ngơ nhìn khuôn mặt. Ngày thơ đó em hưng hở quá nên anh lo sợ vơ vơ. Đợi chờ đôi mắt ngoan em ngại ngùng ngó sang. Anh thẫn thờ bơ vơ đôi mắt mơ. Anh đã cố đôi thay để mạnh mẽ hơn vì anh sợ cô đơn nói yêu má hồng mắt cong bờ môi mỏng rất khó. Vì lo trong trái tim em đã có ai. Nhưng nếu yêu em là sai thì anh đây không cần đúng. Cũng chỉ vì anh quá yêu nên anh mới ngỏ lời. Cũng chỉ vì anh đã mơ về một tương lai xa vời. Cũng chỉ vì anh người ơi biết rằng không thể nhưng anh vẫn đợi cùng em rong chơi khắp muôn nơi người anh yêu ơi. Chỉ là đôi môi, chỉ là vài câu yêu thương thôi mà em đã khiến anh yêu em không thể phải phôi. Anh mong em đừng thay đổi vì anh đã quá yêu em mất rồi. Vì yêu em xa em quay anh nên chỉ còn mong tôi yêu anh. Yêu mình anh được không? Từ giờ và sau này xua lạnh hơi đêm mùa đông. Là ngày thơ sương vai khá lấp con tim hào về lấp trong tình yêu đóng đầy. Hãy để anh chứng minh cho em thấy người anh yêu em nhiều năm mà anh dám nói cho em nghe là bao yêu thương say đắm không như gió mây thoáng qua. Hãy đưa đôi tay anh nắm, hãy cùng trăm nhau hạnh phúc trăm năm. Hãy đặt bờ môi lên bờ môi để đôi mi nhau. Người yêu ơi yêu gì có gì sai đâu có sai đâu. Không là anh thì là ai để anh đưa em về. Là tình yêu mãi mê mặc kệ người ta cười chế. Bởi vì tình yêu là thế, là người yêu anh nhé baby. Rồi làm vợ anh nhé baby. Làm người yêu anh nhé baby. Rồi làm vợ anh nhé baby. Oh, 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 oh. Làm người yêu anh nhé baby.